Welcome on board. Welcome to Alaska. Có những hành trình khiến cho mình có cảm giác như là mình đang đi vào một bộ phim tài liệu của thiên nhiên. Vinh đang chuẩn bị hành trình đến với Alaska và bay hãng hàng không Starlux Airlines. Và Vinh đang rất là háo hức cho chuyến đi này. Mình sẽ chuẩn bị vào khoang thương gia của Starlux để xem đến Mỹ kỳ này bay bằng Starlux sẽ như thế nào nha. Let's go! Wow! Thank you, perfect! Lần này thì Vinh bay cùng thương gia của Starlux Airlines chặng Sài Gòn, Đài Bắc, Seattle. Ấn tượng đầu tiên của Vinh là hãng này rất là mới với nhiều người Việt Nam. Nhưng cảm giác bước lên máy bay thì lại rất là hiện đại, sạch sẽ, chỉnh chu và lại có gu nha. Không phải kiểu sang trọng phô trương mà là một sự sang rất là văn minh. Từ màu cabin nè, ánh sáng, ghế ngồi cho tới cách tiếp viên phục vụ. Chặng từ Sài Gòn đi Đài Bắc thì hiện tại Starlux đã khai thác khá là đều đặn và từ Đài Bắc có thể nối chuyến đi Mỹ như đến Los Angeles, San Francisco, Seattle, Ontario, Phoenix. Và với hành trình của Vinh thì Đài Bắc trở thành một điểm transit khá tiện để đi bờ Tây nước Mỹ. Và điểm Vinh thích nhất trên chuyến bay này là mọi thứ đều rất là đúng tinh thần Premium Boutique Airlines. Máy bay mới thiết kế đẹp, màn hình giải trí lớn, đặc biệt là trên chặng dài đi Seattle thì màn hình thương gia nhìn rất là đã luôn. Ghế còn có không gian riêng tư hơn, phù hợp để ngủ, làm việc hoặc có thể là coi phim suốt cả chuyến bay. Và trên các dòng máy bay A350 mới thì Starlux còn đầu tư mạnh vào khoang cao cấp với Business Suite, màn hình lớn, ghế ngả phẳng và nhiều chi tiết nhỏ như là đèn, chỗ để đồ và chế độ nghỉ ngơi. Và với những bạn đang muốn đi Mỹ nhưng vẫn thích một hành trình đẹp, gọn, hiện đại và có trải nghiệm bay đáng nhớ thì Starlux Airlines là một lựa chọn đáng thử nha. Cả nhà có thể thấy là không gian của khoang thương gia của Starlux rất là riêng tư, rộng rãi, thoải mái. Ở đây có cái cánh cửa mình sẽ kéo qua, đóng lại thành một cái phòng riêng của mình luôn ha. Hoàn toàn riêng tư. Có cái bàn, cái hộc nhỏ ở đây. Bên này mình sẽ điều chỉnh ghế nè. Ở đây là một cái ngăn nhỏ, có cái gương đây, tai nghe. Có chỗ sạc trong này nữa. Và điều chỉnh ánh sáng nè. Đèn ngủ nhỏ nhỏ này dễ thương. Cảm giác ấm cúng. Wow. Hiện tại thì trên website của Starlux, vé khứ hồi Sài Gòn đi Seattle hạng phổ thông tham khảo là từ khoảng 25.700.000 đồng. Còn hạng thương gia thì có những ngày từ khoảng 113 triệu. Giá sẽ thay đổi hàng ngày và thời điểm mình đặt vé. Ok, và đây là bữa trưa của Vinh từ Sài Gòn đến Đài Bắc. Trong menu hôm nay là có 2 món Âu, bò với cá và một món cơm cà ri gà là kiểu châu Á Sẽ có 3 lựa chọn. Vinh thì Vinh chọn thịt bò. Vinh đã đến sân bay Đào Viên rồi và bây giờ sẽ đến phòng lounge của Starlux Airlines để chờ một khoảng thời gian ngắn thôi, vài tiếng thì Vinh sẽ bay tiếp đến Seattle. Sân bay Đào Viên thì có rất là nhiều gian hàng shopping, đồ ăn ngon để cho mình trải nghiệm, cho nên nếu mà mình đi xa thì ghé đây thì mình rất là thoải mái, dành nhiều thời gian để mà nghỉ ngơi một chút nè, rồi ăn uống shopping, không có lo là chờ lâu gì đâu, bởi vì có rất là nhiều thứ để mà mình đi xem, đi ăn. Sân bay đẹp quá nè, góc nào cũng trang trí và họ quảng bá về Đài Loan rất là nhiều. Ai ăn beef noodle không? Mì Đài Loan rất là ngon luôn. Đây là khu vực nhà hàng ha. Tại vì chuyến bay dài bên cũng sẽ phải tắm một buổi sạch sẽ rồi tối nay lên ngủ thôi. Lounge của Starlux Airlines sẽ được thiết kế theo kiểu tàu của các phi hành gia bay vào vũ trụ. Rất là hiện đại và màu sắc cũng rất là đẹp. Mình sẽ order đồ ăn trên phone. Ở trên bàn thì có QR code để cho mình order đồ ăn.
Những cái món ăn ở trong Laos cũng rất là ngon. Đây là món mì khô, wow, fish burger, súp gà, Sichuan, hoàn toàn là miễn phí hết nha. Các bạn thấy là menu rất là đa dạng và rất là nhiều đồ. Breakfast là từ 5 giờ đến 10 giờ rưỡi sáng, đó là đồ ăn còn khác nữa ha. Có đồ ăn Việt Nam nữa nè. Ok, và đây là chặng của bên tiếp theo từ Taipei đến Seattle. Thì khi mà bay dài mười mấy tiếng á, phụ kiện của mình sẽ có nhiều hơn. Có vật dụng cá nhân cho mình nè, kem đánh răng, bàn chải. Cái màu á, mọi người để ý cái màu của salad và những cái chi tiết họ chọn rất là chất lượng. Sẽ có dép để mình đi lại trên máy bay nha. Trong này là những cái đồ lip balm, lotion, các kiểu serum. Cái này là kem dưỡng nè. Nè, để cho mình đắp dưỡng da cho máy bay. Wow, bên này cái ý này rất là hay. Bởi vì mình đi máy bay ngồi lâu da mình cũng khô, có cái này hay quá. 10 điểm. Bữa ăn Michelin của Vinh trên máy bay rồi đây. Một món tart nhỏ nhỏ thôi, nhưng mà cũng có một cái lời dẫn là giới thiệu đi kèm như thế này. Phải thêm đồ ăn của Starbucks rất là ngon. Bào ngư trong cái miếng này nè, có xào với lại tôm khô rồi đủ kiểu mình thích. Và đây có ớt, yeah, từ cái xô. Vậy là sau chuyến bay dài của Starlux thì Vinh đến Seattle rồi. Đi trong đoàn thì có xe đưa đón rất là to ha, để hành lý được, rồi mình đi nhóm lớn cũng được. Và đến Seattle thì mình có khách sạn Renaissance, là tiêu chuẩn ở khách sạn đây cũng ngay trung tâm, rất là thuận tiện. Hồi nãy đi ăn thì mình được ăn cả tôm hùm nữa. Lần này thì Vinh đi cruise cùng với lại Princess Cruise, và ở Việt Nam mình là công ty Golden Star Travel, thì họ sẽ là đơn vị bán cái tour này. Khách sạn ở Seattle mà ngay trung tâm thì rất là đắt đỏ ha. Renaissance cũng là thương hiệu phổ biến rồi. Phòng này của Vinh thì một đêm là khoảng 500 đô. Đó, mọi người thấy đơn giản thế này thôi. Nhưng mà giá cả thì Vinh thấy ở khu vực Mỹ, Canada thì cũng khá là cao ha. Bây giờ là 8-9 giờ tối. Và ngoài trời nè, mùa hè ở xứ bên này thì sẽ cái ngày nắng nó nhiều hơn, nó dài hơn. Rồi bây giờ mình nghỉ một đêm ở đây, sáng mai mình sẽ check in lên tàu. Sau khi nghỉ một đêm ở tại Seattle thì sáng nay đoàn sẽ đi tham quan một vòng thành phố trước khi mình lên tàu. Buổi sáng sớm ở Seattle thì Vinh thấy là không có gì hết. Thành phố vẫn còn đang ngủ. Tối hôm qua thì Vinh có đi vòng vòng, Vinh thấy cũng khá là yên tĩnh nha. Mặc dù là tối thứ Sáu nhưng mà cũng không có đông người lắm. Mình phải đi đến đúng khu thì mới thấy người ta đi chơi. Chứ bình thường mà đi vào cái chỗ Vinh ở ngay trung tâm này á, downtown, thì những tòa nhà hành chính, office, văn phòng thì hầu như là không thấy ai hết. Buổi sáng thì khá là lạnh. Ở bên này á, người local nói với Vinh là cứ trời mà có nắng ấm lên thì mình sẽ cảm thấy ấm. Còn không mà kiểu như mây hoặc là u ám là nó sẽ rất là lạnh. Giống như Vinh qua hôm nay rồi là thấy lạnh rồi đó. Và buổi sáng ở đây thì mọi người cứ đi dạo cùng với chó nè, rất là chill, rất là bình yên. Khung cảnh thì Vinh thấy lãng mạn, thơ mộng. Đặc sản của vùng này là có cá. Vinh đi đâu cũng toàn là thấy nhà hàng cá và các loại tôm hùm Alaska, gừng Alaska, tôm hùm Alaska rất là nổi tiếng, cá tuyết, hải sản. Nãy thì Vinh đi phía dưới sát biển, giờ thì mình leo lên thang bộ thôi. Ở đây có rất là nhiều cầu thang để mình leo lên phía trên đến với chợ cá. Thì mình sẽ lên khu vực cao hơn. Và đi ở giữa đường này thì mọi người đến cái chỗ check-in này nè.
để nhìn thấy nguyên cái cảnh waterfront phía sau lưng Vinh bây giờ. Có luôn cái vòng xoay luôn. Rất là đông người đến đây để thăm cái điểm Starbucks đầu tiên trên thế giới này. Vinh thì nghe nói cà phê Starbucks ở đây cũng bình thường thôi, cũng giống như là những cái tiệm khác thôi. Nhưng mà có lẽ là do đây là cái tiệm đầu tiên, cho nên là rất là nhiều người tò mò đến đây để xem. Và người xem cái logo đầu tiên của Starbucks. 9 giờ sáng thì Vinh thấy là nhộn nhịp hơn rồi. Đây là mình đang đi vào trong khu chợ. Người ta bán souvenir nè, hoa nè. Wow, peony bên này quá trời luôn. Hoa này mà khi về Việt Nam mình thì giá rất là cao. Ở đây để mình xem bao nhiêu ta. Fresh peony 25 đồng 6 hoa. Có một cái nước trái cây mình thấy khá là phổ biến ở đây, đó là apple cider. Sau đó mình có thể chọn những cái mùi khác nhau. Mình trả 10 đồng cho một cái ly vậy nè, xong mình thử các hương vị. Rồi mình thích cái vị nào thì mình sẽ chọn cái vị đó ha. Tức là người ta đưa cho mình cái ly mình chọn. Mình uống xong thì thấy ngon, fresh nhưng mà nó hơi ngọt chút xíu. Mình xếp hàng từ lúc mà xe bus tới ha, rồi xong rồi cái hàng rất là dài bởi vì cả ngàn người ta boarding lên trên tàu. Check passport của mình nè, rồi hành lý, cái nào mà ký gửi á, thì sẽ để riêng. Nói chung là mình đi qua rất là nhiều khâu ha, xếp hàng dài, 3 giờ là tàu chạy. Nhưng mà mình phải chuẩn bị từ bên nghĩ là 11, 12 giờ là bãi phát đầu đi rồi, bởi vì xếp hàng nhiều lắm. Rồi security, phải qua y như là mình đi sân bay vậy đó. Rồi tới đây, bắt đầu mình vào khu vực này là mình check in, mình lấy thẻ phòng. Có một vài lưu ý là các bạn sẽ gửi hành lý nào họ đưa lên trên phòng trước, còn mình carry on, mình xách tay thôi nha. Và có hai thứ, đó là bàn ủi và máy xé tóc là mình không có để trong hành lý check in. Các bạn để hành lý check in thì họ cũng sẽ bắt giữ lại rồi bắt mình lấy cái đó ra để cầm tay nha. Các bạn nhớ là đi cái cruise này á, mình phải có visa của hai nước, đó là Mỹ và Canada, bởi vì mình đi giữa hải phận của hai nước á, cho nên đó là cái điều mà họ bắt buộc nha, là có visa của hai nước. Lên trên tàu sau khi check in rồi thì mình sẽ có cái medallion này, là một cái định vị cũng như là cái tag của mình sẽ sử dụng cái này như là túi tiền của mình nè, rồi cái cửa phòng mình ra vô nè, chìa khóa phòng luôn. Cái này thì chống nước cho nên là mình xuống hồ bơi, mình tắm gì thì vẫn ok hết, mà cái này là vật bất ly thân nha. Trên tàu thì họ sẽ không có sử dụng cash hay là credit card, mà mình sẽ hoàn toàn sử dụng cái này. Đến cuối chương trình của mình đó, mình check out thì sẽ tính tiền trong này. Các bạn mua nước, mua đồ ăn, booking các thể loại thì đều qua cái tag này hết nha. Ok, mình lên tới tàu rồi, như là bước vào sảnh khách sạn luôn. Có hình của mình ở trên màn hình. Mình sẽ xem cái phần hướng dẫn an toàn ở trong màn hình TV của trong phòng mình luôn, và cái điều này là bắt buộc nha. Mọi thứ tự động hết. Mình xem xong thì mình cũng sẽ có cái signal là mình đã hoàn thành cái phần xem hướng dẫn an toàn. Sẽ link chung với lại cái tag của mình. Mình lên tầng 16 là khu vực nhà hàng để bơi. Mới lên trên tàu thì mình rất là bỡ ngỡ bởi vì cái tàu nó quá rộng, quá lớn, rất là nhiều khu vực ăn. Đây là khu vực ăn sáng nè, và ở đây thì là ngày 3 bữa nha, sáng, trưa, tối. Đó, rất là rộng. Cái quầy bánh là Vinh về. Quầy bánh này là Vinh thấy giống như là một cái tiệm bánh hoành tráng luôn. Trời ơi, coi bàn tay của Vinh mà nguyên cái mâm bánh này nè. Wow, ôi bánh ở trong nữa. Cho nên mình tổ chức được sinh nhật luôn á chứ. Xinh chưa nè. Đó, cái quầy bánh là Vinh thấy mê nhất. Tại vì ở trên tàu mà nó hoành tráng như là một cái tiệm bánh lớn.
Happy birthday là có bánh ở đây luôn nha, yên tâm. Một cái điều mà Vinh nể là Vinh nghĩ là ở trong đầu người ta chắc tính sẵn hết rồi đó, là mình có một cái dịp hay một cái gì đó mình muốn tổ chức ở trên này, là mình cần cái gì đó là ở trên cruise này là người ta tính trước hết rồi, người ta sẽ sắp xếp và xử lý và có đầy đủ tất cả cho mọi thứ cho mình. Đây là cái khu vực bên thấy là thiết kế kiểu hiện đại chút xíu ha, mình sẽ thấy màu gỗ thảm rồi sáng hơn, và phần tiếp theo cũng y chang như vậy. Bởi vì tàu thì mọi người biết rồi, cả mấy ngàn người và họ ăn ở các buổi thì cũng rất là nhiều người đến ăn, cho nên là chia ra rất là nhiều khu vực. Khu vực tiếp theo thì kiểu có vẻ như là cổ điển hơn, tông màu tối hơn, nhưng mà đồ ăn là y chang như vậy. Nếu mà mình coi cái cảnh này không khơi khơi thì mình nghĩ là mọi người không biết là đang ở trên tàu đâu ha, tưởng đang ở hotel hay là resort nào đó. Đây là khu vực quầy bar ha, và trong cái gói của mình thì cũng được sử dụng luôn. Kế bên là quầy kem. Mình sử dụng cái app của Princess Cruise, mọi thứ đã được đăng ký đây, kể cả hình của mình ha. Wi-Fi cũng sẽ kết nối vào đây. Lịch trình của mình tất tần tật đều có ở trong app. Có những nơi mình đi để nghỉ dưỡng, nhưng mà cũng có những hành trình đó khiến cho mình có cảm giác như là mình đang đi vào một bộ phim tài liệu của thiên nhiên. Và Alaska Cruise là một hành trình như vậy. Lần này thì Vinh đi cùng Princess Cruise, một trong những hãng cruise gắn liền với Alaska nhất và được thành lập từ năm 1965. Tùy theo mùa ha, thì tàu có thể di chuyển đến những vùng biển khác nhau. Ví dụ như mùa hè thì nhiều tàu của Princess sẽ lên Alaska, vì đây là thời điểm đẹp nhất để ngắm glacier và cá voi, đại bàng, rừng thông và những thị trấn nhỏ ven biển. Và sau mùa Alaska thì tàu có thể tiếp tục hành trình khác như đến Caribbean, Mexico, Hawaii, châu Âu, Nhật Bản hay là Úc. Hải trình Alaska phổ biến là từ Seattle là hải trình Vinh đi nè, thường kéo dài khoảng 7 ngày và đi qua các điểm như là Ketchikan, Juneau, Skagway, Victoria của Canada. Mỗi một góc đẹp trên tàu là đều có một cái booth để mình chụp ảnh. Ví dụ như đây là sảnh chính nha, thì có anh chàng photo ở đây. Mỗi một dịch vụ ở đây các bạn chụp hình thì sẽ trả tiền, mình chỉ cần bật app lên vào cái định vị chỗ location đó, cái booth đó, thấy tấm hình của mình đẹp thì đồng ý trả tiền ha. Và đây là căn phòng Dolphin Deluxe. Phòng này thì cũng tương tự như là phòng mà Vinh ở đợt này. Hồi nãy thì có phòng loại cao cấp hơn ha. Rồi cái phòng thứ nhì là cũng kiểu như là có nhiều không gian hơn. Thì tùy vào cái nhu cầu của mình thì cái mức giá phòng và cái sự lựa chọn của mình nó cũng sẽ thay đổi, có những cái giá khác nhau. Mình sẽ xem thêm phòng hạng thứ tư. Phòng lần này thì sẽ không có balcony, nhưng mà cũng rất là rộng rãi nè, có không gian giữa là 2 giường, hai bên là 2 người cũng riêng tư. Đây có lẽ là khu vực mà Vinh thích nhất trên tàu luôn luôn, đó là khu nhà hát. Sẽ có những cái chương trình biểu diễn, ca hát, nhảy múa, trance, trời ơi, rất là hay luôn. Vinh đã từng coi ở trong những chuyến đi trước của mình ở trên cruise rồi. Mọi người mặc đồ sang trọng, rồi xong rồi đến đây xem những cái tiết mục trình diễn rất là hay, rất hấp dẫn. Hôm nay là có cái chương trình là hát những ca khúc tôn vinh ca sĩ Whitney Houston. Mỗi ngày sẽ có những chương trình khác nhau hết nha mọi người, mình sẽ theo dõi ở trên app. Ở những cái tầng lửng như vậy cũng rất là nhiều tiện ích. Nhà hàng thì nãy Vinh giờ cái list cũng phải mấy chục nhà hàng ở trong này. Không bao giờ là mình lo là mình ngán ăn hết. Sợ là mình không có thời gian để mà mình ăn hết các nhà hàng ở đây. Vinh cảm thấy mình đi trên tàu giống như mình đi vào một cái thành phố thu nhỏ vậy đó. Có mọi thứ, tất cả những điều mình cần và có tất cả các thú tiêu khiển, và các sở thích, các gu thưởng thức trong cuộc sống của tất cả mọi đối tượng. Đó là cái điều hay khi mà mình đi cruise. Về cách vận hành thì một con tàu cruise giống như là một thành phố thu nhỏ. Mỗi ngày tàu có lịch trình rất là rõ ràng. Sáng cập cảng, khách xuống tham quan, chiều quay lại tàu và tối tàu rời cảng và di chuyển đến điểm tiếp theo. Trong lúc mình ngủ thì con tàu vẫn tiếp tục chạy. Sáng hôm sau mình mở mắt ra là một thành phố mới, một vùng biển mới. Trên tàu Princess mình có nhà hàng chính, buffet, cà phê, bar, lounge, rạp hát, casino, spa, gym, hồ bơi và các show vào buổi tối.
thế giới tương lai đây rồi. Khi mà lên tàu lần này thì Vinh thấy là mọi thứ đã công nghệ hóa hơn rất là nhiều. Vinh có một màn hình to ở đây ở tầng 7, và màn hình như thế này thì các bạn cũng có thể tìm được ở mỗi tầng, ở mỗi góc mình có thể thấy được cái màn hình này để cho mình tìm những cái thông tin mình cần biết. Tàu của Vinh ngày hôm nay đi từ Seattle, ngày thứ 2, ngày thứ 3 lịch trình đều có ở đây hết. Thì sẽ hiển thị cho mình đầy đủ nhiệt độ nè, rồi mình tham quan cảnh sẽ như thế nào, giờ nào đến. Và có một cái mà Vinh thấy rất là thích ở trong app, đó là cái shipmate, tức là bạn cùng phòng với Vinh, bạn cameraman, hai anh em định vị với nhau. Thì cái này nó giống như là một cái để mà mình tìm nhau ha. Bởi vì tàu rất là lớn, nhưng mà khi mà bật shipmate và bật location lên á, có thể dễ dàng tìm với nhau và có luôn một cái hướng dẫn, một cái map để mà mình đi đến tìm người bạn của mình đang ở tầng mấy, ở khu vực nào. Và những góc ở trong tàu thì sẽ có những cái màn hình như thế này, và những cái chương trình nữa, kể cả chương trình nhà hàng đều có ở đây hết. Ví dụ giờ Vinh sẽ đến tìm thử cái Wi Bar đi. Vào trong này thì sẽ cho mình biết là Wi Bar nằm ở vị trí nào trên tàu ha. Rồi xong mình bật một cái Get Me There là họ sẽ hướng dẫn cho mình đi cái cách nào đến đó. Mà nếu mà các bạn cảm thấy mình không khỏe, lười chút xíu, mình chỉ cần bật app lên, xong sau đó mình order nước, đồ ăn, họ cũng có thể đem tận đến nơi phục vụ cho mình với đây. Họ định vị được mình ha. Gói cơ bản thì không có ăn đồ Nhật, nhưng mà gói của Vinh mua kiểu cũng tầm trung á, thì mình sẽ có thêm nhiều sự lựa chọn. Thì Vinh chọn nhà hàng sushi ngày hôm nay. Và trong cái menu á, set menu thì không có món này. Cái này là Vinh trả thêm 12 đồng, 14 đồng gì đó. Vinh kêu thêm, tại vì đúng là mình trả tiền thì cái đồ ăn nó lại ngon hơn là trong set menu ha. Hấp dẫn chưa nè. Đây là cá hamachi với lại tacos. Đây là phần set menu nè nha. Nãy Vinh ăn là mấy món trả tiền, bây giờ là vô set menu thì Vinh thấy cũng nhiều. 4 cái phần sushi to, sushi 2, 4, 6, 8 sushi nhỏ bên này. Các bạn ăn cũng đông. Và đây là hoàng hôn đầu tiên của Vinh trên cruise. Good morning, là buổi sáng ngày thứ 2. Và ngày hôm nay thì chương trình họ để mình trải nghiệm những cái tiện ích ở trên tàu. Ngày hôm nay lên trên biển rồi. Ngày mai mới đến một thành phố khác của Mỹ. Buổi sáng ở đây thì toàn những món mà Vinh rất là về. Sao mình ít chịu ăn rau quá vậy ta? Thích croissant. Hôm nay thì đoàn của Vinh sẽ có một cái đặc quyền. Bởi vì mình đi quảng bá du lịch, mình sẽ được thăm Buồng Lai. More and more Vietnamese travelers are becoming interested in expedition-style journeys like Alaska. In your opinion, what makes Alaska such a special experience for first-time visitors? What make it well? Already the name by itself, Alaska is. Thì ý của anh nói là thực sự cái nội nghe cái tên Alaska thôi thì nó cũng đã thể hiện được cái sự hấp dẫn rồi, mà không có cần phải diễn tả thêm nhiều nữa. Tuy nhiên là để navigate, để điều khiển một cái con tàu đi vào cái khu vực Alaska, nó là một cái kinh nghiệm nó không giống như những điều khiển con tàu những khu vực khác, ví dụ khu địa trung hải hay cái gì đó. Tại vì do địa hình Alaska rất là đặc thù, thời tiết nó cũng rất là đặc thù, rất là nhiều băng ha, điều khiển nó khó hơn. Và bên cạnh đó, ngoài những cái cảnh đẹp từ cái vùng băng tuyết ở khu Bắc Cực này, cùng với cái tên Alaska, nó cũng đã là một cái sự thu hút rất là cao đối với du khách rồi. Và cái wildlife là cái cuộc sống hoang dã, cái đời sống hoang dã cái khu vực Alaska này cũng rất là đặc thù. Thì đó chính là những cái mà thu hút rất là lớn đối với du khách khi đến Alaska. Royal Princess is one of the few cruise ships permitted to enter Glacier Bay National Park. Correct.
an experience not many travelers in the world have chance to enjoy. Correct. What do you think this means for Vietnamese guests joining this special journey with Golden Star Travel? Golden Star Travel is with a host company. Well, I think they choose the right voyage, like you said. Thực sự là cái chỗ mà Glacier Park á, mà chúng ta đề cập tới trong câu hỏi á, đó là một cái marine park, nghĩa là một cái công viên mà gọi là hải dương á. Và đây là một công viên quốc gia của Mỹ, thành ra là không phải là tàu nào cũng có được cái phép để đi vào trong này. Thì khi đi vào trong này thì anh nói là chúng ta sẽ được chứng kiến những cái phong cảnh rất là về băng tuyết xung quanh của mình rất là thú vị, rất giống như là sẽ tạo cho mình cái cảm giác rất là kích thích đó. Đây, xin cảm ơn chị Thọ. Và gặp anh thuyền trưởng xong thì Vinh cảm thấy là wow, mình rất là vinh dự, bởi vì Vinh cùng với đoàn của mình đi kiểu farm trip, là những cái chuyến đi được mời để quảng bá du lịch. Mình làm video nè, mình đăng những cái bài có thêm thông tin để cho nhiều người đam mê du lịch biết hơn về tour này. Và đây là tour của Princess Cruise, và ở Việt Nam mình đơn vị cung cấp tour này là Golden Star Travel, là đơn vị Vinh đi cùng trong chuyến đi này. Nhắc đến Alaska, hồi nãy anh thuyền trưởng anh nói là rất là hay, bởi vì cái tên nghe không thì đã thấy đặc biệt rồi. Đó cũng chính là những lý do tại sao Alaska Tour và Princess Cruise này được đông đảo nhiều người yêu thích. Nghe tới tên Alaska thôi thì Vinh nghĩ nó cũng là một trong những cái điều hấp dẫn sẵn có rồi. Đặc biệt là người Việt Nam của mình nữa, những người châu Á thì đi đến đây mình cũng thấy là khung cảnh, cái thời tiết và đời sống thiên nhiên ở đây, các động vật ở đây nó cũng là những cái điều rất là đặc biệt, không có ở đâu có hết. Để mà lái những cái cruise đi vào trong vùng này cũng rất là đặc biệt nha, không phải là thuyền nào cũng được phép khai thác tour ở đây, phải là những cái thuyền có nhiều kinh nghiệm nè, và cái đặc thù đó là đi vào những cái vùng này, bởi vì ở đây có những cái tảng băng trôi và cái địa hình của nó cũng rất là đặc biệt. Và cảm giác của Vinh ngày thứ hai trên thuyền này thì Vinh thấy vẫn chưa quen, thiệt sự là như vậy. Ngày đầu tiên các bạn, mình đến thì mình sẽ bị choáng ngợp và mình ngợp ở trong, bởi vì cái tàu thì nó quá lớn, và bên trong này thì có đó 3-4-5 ngàn người. Rồi mình sẽ phải định vị xem khu vực là khu vực mình ở, khu vực nào đang diễn ra các hoạt động nào, nhà hàng ở đâu. Nhưng mà bắt đầu từ ngày thứ hai thì mình sẽ cảm thấy là quen hơn ha. Ngày thứ hai, ngày thứ ba, đó cũng là lý do tại sao mà tour này họ có cái ngày đầu và ngày thứ hai này nè, là dành trọn thời gian ở trên tàu để mình có thể dần quen thuộc với tất cả mọi thứ ở trên tàu. Giống như Vinh ngày hôm nay thì bắt đầu ngủ ngon hơn, biết là đi đâu có cái gì nhiều hơn, các góc ngách thì mình đi mình cũng rành hơn. Và bắt đầu ngày thứ ba, ngày thứ tư thì mình sẽ có những cái day trip là tàu cập cảng, và mình sẽ tham quan những cái địa điểm rất là đặc trưng và rất là đặc biệt. Đây mình sẽ có một cái đặc quyền nữa, đó là đi tham quan bếp trung tâm. Mình sẽ tìm hiểu xem coi là làm thế nào mà họ có thể phục vụ đầy đủ đồ ăn 24/7 cho cả 5.000 người trên tàu ha. Đây là cái khu vực làm bánh và những cái loại sợi từ bột á. Ở đây chúng ta thấy máy đánh bột, và đây là những người chuyên làm bánh. Và ở đây cái khu vực này hoạt động 24 giờ trên 24 giờ. Tất cả những cái loại bánh là mì chúng ta từ trên tàu sản xuất khu vực này. In total, they use about 600 kilos of flour every day. Hàng ngày là sử dụng khoảng 600 kg bột để sản xuất 600 kg bột sản xuất bánh, không phải bánh mì, For example, bánh the ngọt croissants are made by trên hand, tàu. folded in this machine. Trên tàu đó thì là có sản xuất khoảng 3.000 cái bánh croissant, cái bánh con cua hàng ngày, thì đa số đều là bằng tay, và đây là một cái công cụ hỗ trợ trong sản xuất bánh đó. Cái bánh mì mà để trên bàn mà chúng ta ăn trước khi chúng ta ăn bữa chính đó là một ngày 8.000 ổ như vậy, sản xuất ở đây luôn. Đến đây là khu vực nấu súp. Yeah. The ship here. Đây là cái khu vực nấu súp. Ở đây là nấu tất cả các loại súp và các loại nước sốt, nước chấm ở khu vực này nó cho toàn bộ cái tàu luôn. And at night when we finish, we use them as a jacuzzi. Yeah. Nói đùa là buổi tối sau khi nấu súp xong vô đây tắm jacuzzi được. Okay. You did? Last night? Yeah, absolutely. Yeah. We make about 400 kilos of ice cream every day. Đó là anh bếp bánh chính, và ở đây là họ làm bánh là làm từ zero nha, tức là họ làm từ tất cả luôn, từ những cái nguyên vật liệu thô cho tới cái bánh hoàn chỉnh là họ làm ở xưởng ở đây hết. Cái này mình có thể thử. Có thể là mình thưởng thức mấy cái bánh mới của mình xong đó.
Đây là bánh mì Đoàn Bình. Cái này trái dâu nhúng sô cô la thấy hấp dẫn. Đây là mọi người được xem thêm cái phần hậu trường này, và cái bếp trung tâm này thì bình thường thì tôi du lịch thì mình sẽ không có được đi. Hôm nay thì bên đoàn của mình được phép quay cho hai mọi người xem để mình có cái sự tin tưởng là đồ ăn của mình là những cái nguyên vật liệu và được nấu, được chế biến như thế nào để mà đem lên phục vụ cho khách ở trên tàu của mình. Đây là cái giây phút mà các cán bộ và những người làm việc ở thuyền trưởng nè và bếp chính thì họ sẽ ra đây có một cái champagne celebration với tất cả mọi người. Và đây là cái khoảnh khắc mà tất cả mọi người ở trên tàu tham gia với nhau. Không khí hiện tại bây giờ rất là bị chia. Please let me do round of applause for the team representing here. Buổi tối hôm nay mình sẽ ăn ở nhà hàng Symphony, và những cái nhà hàng kiểu đồ Tây như thế này mình sẽ có chung ở trong cái package của mình. Những cái món phụ thêm như là tôm hùm gì đó thì mình sẽ trả đâu đó khoảng 20 mấy đồng, thì mình thấy giá quá ư là hợp lý luôn, rất là vừa phải, mềm. Ăn lobster mà có 25 đồng cộng nhưng mà vẫn là thấy rẻ, thật sự là vậy. Đây, hôm nay mình không biết sao nó chắc hơn nguyên cái view ngồi cạnh cửa sổ ngắm biển luôn. Biển hôm nay hơi động, cái tàu nó hơi lắc lư một chút xíu, nhưng mà thôi vậy thì ta mới biết mình đi tàu. Những cái ngày nắng á, thì biển sẽ đẹp và trong hơn, rồi nhìn êm hơn, yên bình hơn. Còn hôm nay là biển động thì mình thấy nó cũng có một cái gì đó u uất hay mạnh mẽ thì mình cũng thích. Ngày hôm nay thì hoàn toàn là ở trong tàu từ sáng tới tối, có những cái chương trình nói là gần cả 100 cái hoạt động mỗi ngày luôn á, rất là nhiều. Wine tasting, rồi tới là cocktail, rồi mình thấy mọi người nhảy yoga, tập thể dục chung với nhau, rồi khiêu vũ, các khu trẻ em, ăn rất là nhiều. Tối hôm nay mình ăn escargot, ăn món Pháp. Sau đó thì sẽ ăn cá và ăn lobster. Buổi sáng trong phòng Vinh nhìn ra cái view này. Sáng ngày thứ 3 của Vinh ở trên tàu, khi mà đi vào kiểu là cái vùng biển đó, cái vịnh đó, thì nước nó êm hơn và bắt đầu là hai bên trái bên phải đều nhìn thấy núi tuyết hết. Một cái cảm giác rất là khó tả, bởi vì sáng mình thức dậy ra biển êm, xong rồi cảnh núi tuyết, trời, như là tranh vẽ luôn. Đây, nước biển ngày hôm nay khi đi vào vịnh thì êm hơn, mọi người ra ngắm cảnh. Lúc này là khoảng 7 giờ sáng. Đây là người bạn đồng hành của Vinh đợt này. Cái màu trắng rất là hợp trong chuyến đi. Một em trắng, một em đen, hai tay hai xung. Đợt này thì Vinh sử dụng Sony để quay. Tại vì buổi trước nghe Yến Trang Yến Nhi nói là anh Vinh ơi, xài cái này đẹp lắm. Thì khi mà Vinh thấy là những cái shot mà mình quay tĩnh á, thì mình để cái máy này thì chất lượng nó sẽ đẹp hơn hẳn những cái thiết bị khác. Và cái màu trắng thì Vinh rất là thích. Đây là ngày thứ 3, sau khi mà 2 đêm ở trên tàu rồi thì Vinh xuống tàu và đi tham quan khu vực thành phố Juno. Đây là cái thành phố mà mình muốn đến thì phải đi bằng máy bay hoặc là mình sẽ đi tàu nha. Bởi vì cái đường bộ là mình nghe nói là hầu như không có thể đến đây được để mà tham quan. Đó cũng là một trong những điều rất là đặc biệt. Bước ra phía bên ngoài nhìn cái tàu của Vinh nè, to đùng, siêu đẹp luôn. Rồi mình đi tiếp nha. Nói chung là mình sẽ ở trên tàu giống như là các bạn đi resort hotel rồi đó, xong rồi mình sẽ có những cái tham quan vào mình gọi là day trip á.
ban ngày mình xuống tàu thì mình đi tham quan ở trong thành phố, còn buổi tối thì mình lại trở lên tàu lại nha. Ôi mình đã lạc đoàn của mình rồi, gà con lạc mẹ. Như vậy là ngày hôm nay á, khi mà tàu của mình cập bến xong thì mình sẽ đi tham quan cái khu thao nhỏ này sát bên cạnh cảng luôn. Nếu mà mọi người muốn đi thăm sông băng và đi những cái địa điểm khác, ví dụ như là lái xe địa hình leo núi ngắm cảnh thêm á, là mình sẽ book những cái tour đó ở trong cái chương trình của tàu, người ta sẽ đưa ra những cái là mình book riêng nha. Thì ở đây thì mình sẽ có thời gian tới tối, tùy mọi người muốn đi xa hơn một chút hoặc là mình có thể đi vòng vòng ở khu này thì mình thấy cũng có thể là chiêm ngưỡng và có thời gian tham quan chợ cá, ăn uống nhà hàng, cà phê, shopping có đầy đủ ở đây rồi ha. Đây cũng là một trong những cái nét văn hóa của người địa phương, họ làm gỗ điêu khắc. Điêu khắc gỗ này đây gọi là thô than. Thô than mà nãy là mình thấy một ông đang làm được. Đây là một cái kinh nghiệm xương máu nha, là mọi người nên book các chương trình ở trong tàu của mình, bởi vì một lần á những cái cruise cập bến là khoảng 10.000 du khách tranh nhau những cái tour ở đây, cho nên là hôm nay mình không có book được helicopter và cả cái thuyền mà bay lên để coi núi, coi băng mình cũng không có book được tại vì sold out hết rồi. Các bạn nên book trước, đừng có như Vinh nha. Bây giờ thì Vinh chỉ có thời gian để mà đi ngắm xung quanh thao ở đây thôi. Sau rồi chắc là đây cái nhà hàng này thấy xếp hàng nhiều để ăn King Crab, Alaska King Crab là mình cũng muốn ăn thử. Chill thôi, hơi tiếc là không bay helicopter được, nhưng mà cũng là một cái kinh nghiệm cho mọi người đi sau Vinh là các bạn nhớ mình book trước với tàu, vừa an toàn vừa đúng giá. Xuống đây thì mình nhiều khi phải trả giá một chút, và cái vấn đề an toàn thì nó cũng không có chắc như là mình book ở trên cruise nha, các bạn nhớ điều đó nha. Take this shirt for example, right? Yeah. Black and white, a little bit of blue. Yeah. If I give it a little bit of light though, some UV rays just like the sun does outside, Đổi màu. Wow. you get brand new colors right on the design. Night and day right there. Okay. So yeah, everything in the store does the same exact thing. So make sure to try everything out in here. That's pretty nice. Yeah, Thank you. no problem. Đây, cô này cô đang thử. Neo, mình sơ móng tay xong đi ra ánh nắng đổi màu. Wow. Tiếc là mình không sơ móng tay hay mình sơ thử. Này bán gì vậy ta? Bán bia. Hai anh em mình nhậu thôi, không có quay gì nữa hết. Mình nhậu thôi em ơi. Ôi cái này, wow, cái bình này đẹp vậy. Bên đây người ta uống nước phải cái bình to vậy hả ta? 69 đồng 95. Ok. Cái này đẹp quá. Giống bình xăng quá vậy. Đến đây thì mình nghĩ là mình nên dành thời gian kiểu chậm lại, ngồi uống cà phê. Rồi nếu mà hải sản là đồ địa phương thì mình thấy có cua Alaska thèm quá. Lát hồi mình sẽ ăn ở đó, xong là mình nhậu bữa lên tàu ngủ là ngon. Vào quán cà phê thì họ có cái map những cái hoạt động vòng vòng ở khu Historic Downtown. Đa số đây mình thấy là chỉ có những cái quán ăn cà phê nhỏ nhỏ, rồi là bán đồ lưu niệm, đồ souvenir, đồ trang sức, quần áo cho khách du lịch. Còn những cái hoạt động mà tour là mọi người phải book trước đó, là mình thì sẽ đi xa hơn chỗ này chút xíu. Highlight thì có helicopter, máy bay cánh quạt. Máy bay cánh quạt thì rẻ hơn helicopter giá khoảng 500 đô một người. Máy bay cánh quạt thì khoảng 360 đô một người. Mình hỏi tour thì họ cũng cho mình rất là nhiều thông tin, mà cũng không có phải là cái kiểu ép mình mua. Nói là Vinh với cameraman của Vinh là book trễ quá cho nên không có slot nữa. Hy vọng đó là lý do để lần sau mình có thể quay lại ha. Salmon donut, ở trên là có hành nữa. Cái nhân donut rất là mềm, xong rồi các họ ở trên này cái họ
làm cái vị nó cũng mặn mặn vừa phải, hành nó trên tăng thêm mùi vị. Quán này tên là Jellyfish Donut, nằm ngay trên phố thôi, các bạn đi bộ sẽ thấy. Mình nghĩ là đáng thử nha. To hơn cái mặt Vinh luôn. Ngày hôm nay thì Vinh sẽ rời tàu để xuống thị trấn Sketchway. Ở đây mình sẽ đi tham quan đường tàu nè, cũng như là những hầm mỏ vàng. Ngày hôm nay Vinh bước xuống thì lạnh quá rồi. Mùa hè đây mọi người. Mọi người nghĩ đây là mùa hè đứng bên Trung. Cho nên là đi tour của Alaska mọi người nhớ là vẫn phải đem áo ấm nha. Đặc biệt là cả heatset bên trong nữa. Bởi vì có những cái ngày lạnh như thế này, gió, đặc biệt là gió mà loại. Trời ơi, bắt đầu rung nón rồi. Đặc biệt là gió thổi thì nó sẽ lạnh hơn rất là nhiều. Bây giờ Vinh nghĩ là cảm giác nó đã -3 đến -5 độ. Đầu rung rất âm. Ngày hôm nay thì Royal Princess cập cảng của Skagway, một thị trấn rất là nhỏ của Alaska. Nhưng quá khứ thì không hề nhỏ chút nào nha. Skagway rất là yên bình, dân số chưa đến 1.000 người. Nhưng mà vào thời kỳ những năm 1897 đến 1898 á, nơi đây từng là một trong những cửa ngõ hỗn loạn nhất cho những người đổ xô đi tìm vàng. Có thời điểm thì hàng chục ngàn người kéo đến đây với hy vọng là đổi đời. Nhưng Skagway ngày đó không lãng mạn như là trong phim đâu. Nó từng là một thị trấn rất là hoang dã, đầy salon, rồi cờ bạc, lừa đảo và những tay giang hồ. Nhân vật nổi tiếng nhất ở đây là Jefferson Soapy Smith, một tay trùm lừa đảo khét tiếng. Biệt danh là Soapy đến từ những chiêu trò bán những cục xà phòng. Giả vờ là có tiền thưởng được giấu bên trong để dụ đám đông mua, nhưng người thắng thực ra là những người của ông ta. Ở Skagway thì Soapy còn dựng được cả những trò lừa khác, thậm chí có cả một văn phòng điện tín giả để lấy tiền của những người đào vàng đang muốn nhắn tin về nhà. Một trong những điểm mà đoàn của Vinh ghé ngày hôm nay là nghĩa trang Gold Rush. Nghĩa trang của thời kỳ đào vàng, đây không chỉ là một nghĩa trang nhỏ giữa rừng, mà giống như nơi giữ lại những câu chuyện rất là thật của Skagway. Ở đây có mộ của Soapy Smith nè, và cũng có mộ của Frank Reed, là người đối đầu với Soapy trong một cuộc đấu súng nổi tiếng. Và đến với khu mộ này thì cảm giác rất là lạ ha, mà là cảm giác lịch sử đang rất là ở gần. Và những cái tên trên bia mộ nhắc cho mình là hơn 100 năm trước, đã có rất là nhiều người thực sự bỏ lại tất cả để đi về phương Bắc chỉ vì một giấc mơ vàng. Sau đó thì đoàn của mình sẽ tiếp tục đi trên cung đường song song với tuyến đường sắt White Pass. Đây từng là tuyến đường quan trọng đưa người và hàng hóa qua những vùng núi hiểm trở. Còn bây giờ thì trở thành một trong những cung đường ngắm cảnh đẹp nhất của Alaska. Cuối tour ngày hôm nay là mình sẽ xem show The Days of 98, một trong những show diễn lâu đời của Skagway, kể lại thời kỳ Gold Rush và đặc biệt là câu chuyện của Soapy Smith. Show này có tinh thần rất là cổ điển ha, nhạc nè, hài hước nè, dancer, phục trang rực rỡ và cách kể chuyện rất là vui nhưng vẫn tái hiện được không khí hỗn loạn của Skagway năm 1898. Đây còn được giới thiệu là một trong những show lâu đời nhất ở phương Bắc, đã biểu diễn hơn 100 năm. Và điều Vinh thích nhất ở Skagway là nơi này không chỉ đẹp vì núi hay là khung cảnh thiên nhiên, mà nó đẹp còn vì có câu chuyện, một thị trấn nhỏ xíu nhưng mà từng chứa cả lòng tham, hy vọng, mạo hiểm, tội phạm, cái chết và những giấc mơ đổi đời của hàng ngàn người. Chiều thì Vinh quay lại tàu và Skagway thì dần lui lại phía sau. Và Vinh có cảm giác như mình vừa đi qua không chỉ là một điểm đến mà là một chương rất là sống động trong lịch sử của Alaska. Buổi sáng thức dậy, cái view đây là điểm highlight nhất của chuyến đi này của Vinh. Đây là dòng sông băng Glacier, một trong những địa điểm mà mình nghĩ là mình phải cất công đi rất là xa đến đây, nhưng mà thật sự là xứng đáng. Ở ngoài thì Vinh nhìn đẹp hơn trên hình rất là nhiều. Chụp hình hay là quay phim thì mình không thể nói được cái vẻ đẹp ở đây. Và mọi người biết không, là để mà đi vào trong khu vực Glacier này, người ta gọi đây là cái bảo tàng của trái đất. Để mà đi vào đây thì những cái cruise cũng phải được cấp phép một ít thôi. Những cái thuyền trưởng cũng phải là những cái người mà họ có kinh nghiệm cũng như là được cái đặc quyền là lái vào khu vực này. Ở đây thì mỗi một điều mình làm đều ảnh hưởng đến thiên nhiên hết, hay là chiếc tàu của mình đi chạy dừng nó cũng đều ảnh hưởng đến môi trường xung quanh, cho nên là phải rất là cẩn trọng khi mình tham quan nơi này.
Ở đây thì độ sâu có thể lên đến 240 mét ha. Ở đây là nó từ nước ở trên núi xuống và nó sẽ đóng lại chỗ này. Và nếu thật sự mình may mắn, mình sẽ nghe được cái tiếng crack của cái tiếng băng tan. Băng tan xong thì những cái mảnh trôi nó sẽ trôi theo cái sông. Những cái tảng băng trôi đó là cái điều đặc biệt ở đây mà mọi người đến để ngắm cái khung cảnh thiên nhiên này. Mọi người cũng biết là do cái sự biến đổi của thời tiết và cái hệ sinh thái nó thay đổi thì mình thấy cảnh nhiều hơn, chứ trước đây nơi đây là hoàn toàn là băng hết. Đây là khung cảnh mọi người tham quan từ 6 giờ sáng là mọi người đã lên đây lắp cái khoang ở trên cao nhất rồi. Đây là một cảm giác rất chill moss, tắm nước nóng giữa trời tuyết. Và một điều rất là đáng nói đó là không phải tàu cruise nào cũng được vào Glacier Bay National Park. Khu vực này là vườn quốc gia được bảo vệ rất là nghiêm ngặt, nên National Park Service chỉ cấp quyền cho một số hãng cruise nhất định, và Princess là một trong những hãng có quyền đưa tàu vào Glacier Bay. Và khi đi tàu trong khu vực này, thường thì sẽ có những park rangers lên tàu để thuyết minh về Glacier, hệ sinh thái, động vật hoang dã và công tác bảo tồn. Cho nên là mình đi du lịch vào đây, mình không có cảm giác là đang xài dịch vụ hay là vui chơi, mà mình còn đóng góp và gìn giữ bảo tồn thiên nhiên ở đây. Glacier Bay là một vùng thiên nhiên cực kỳ hùng vĩ với núi tuyết, vịnh băng và những dòng sông băng đổ ra thẳng biển. Và điều đặc biệt đáng nói nữa là mình không cần đi bộ trekking hay leo núi và vẫn có thể đứng ngay đây trên bon tàu. Có thể cầm ly nước nóng rồi nhìn thẳng ở những khối băng xanh khổng lồ trước mặt. Có lúc im lặng đến mức là mình chỉ nghe tiếng gió, tiếng nước và thỉnh thoảng là âm thanh băng nước rơi xuống biển. Cảm giác của em như thế nào? Cái này nó vô thực á. Nhưng mà em thấy là mình xem ở ngoài á, nó đẹp hơn trên chụp hình hay là quay video luôn. Đúng. Cái điều đó là cái em cảm nhận. Nè, giống như em quay chụp hình xong em nói ủa sao ở ngoài nhìn đẹp hơn nhiều luôn á. Đúng rồi. Ha. Nhưng cảm giác ở ngoài nó cộng thêm cảm giác nữa Vinh. Bầu trời nó quang hơn, nó đẹp hơn. Hồi sáng thì nó hơi nhiều mây. Với mưa nữa ha. Dạ. Sáng là bị mưa. Mùa hè Alaska đó. Tuyết rơi mùa hè là giờ Vinh tin là có thiệt. I see the price, please. This one is 68, but now is 51. Thank you. Yeah. Mình đi mà mình không có đồ phù hợp thì yên tâm, trên tàu sẽ có sẵn quần áo ấm và đẹp nữa. Này cũng có $50 thôi. Đẹp nha. Mua đi đó hồi mình chụp bộ ảnh mới. Và điều mình cảm nhận ở cruise của Alaska là nó dung hòa được hai cảm giác rất là trái ngược ha. Một bên là mình ngắm thiên nhiên hoang dã, vô cùng lạnh luôn, rộng và có hơi đáng sợ một chút xíu. Nhưng mà một bên là sự tiện nghi, ấm áp và an toàn của con tàu. Mình có thể đứng ngoài bon tàu gió thổi tê mặt rồi để ngắm núi băng. Nhưng mà vài phút sau đó thì bước vào trong uống trà nóng, ăn tối, xem show, nghe nhạc lại cảm giác rất là ấm áp. Với những người lần đầu đi Alaska thì Princess là một lựa chọn rất là dễ tiếp cận vì lịch trình rõ ràng, vận hành chuyên nghiệp và nhiều hoạt động phù hợp cho cả gia đình, các cặp đôi hoặc là người muốn đi một mình để chữa lành. Chắc là Vinh rồi đó. Ketchikan là một trong những điểm dừng rất là đặc trưng của hành trình Alaska Cruise. Một thành phố nhỏ nằm giữa rừng, biển và mưa, nên mà mình vừa bước xuống tàu là sẽ thấy đúng rất là không khí của Alaska. Ngoài những con phố gỗ, bến cảng và màu xanh rất là sâu của rừng Tomcats, thì Ketchikan còn nổi tiếng với lịch sử là khai thác gỗ. Và đó là lý do đoàn của Vinh xem Great Alaskan Lumberjack Show. Đây là một show chặt gỗ rất là vui, kiểu Mỹ, nhưng cũng cho mình hiểu thêm về một phần đời sống xưa của vùng này. Show được dựng như là một cuộc thi giữa các đội Lumberjack, trong đó có đội đại diện là Ketchikan và đội Dawson Creek. Các anh thợ gỗ sẽ thi đủ trò, ném rìu, cưa gỗ, leo cột, rồi chạy trên khúc gỗ ở trên mặt nước, rồi cả màn chặt gỗ bằng rìu và cưa máy. Nghe và xem thì tưởng chừng rất là đơn giản, nhưng mà nhìn gần thì mình mới thấy là trò chơi này cần rất là nhiều sức, vừa cần kỹ thuật mà cũng là hơi nguy hiểm. Nhưng điều mà Vinh thích nhất ở show là không có quá nghiêm túc kiểu bảo tàng, mà rất là giải trí, nhiều tương tác với khán giả. Có mọi người hò reo, có chọc cười và có cảm giác như mình đang xem một phần văn hóa lao động của Alaska được kể lại theo cách dễ thương hơn. Và nếu bạn đi Alaska Cruise và tàu dừng ở Ketchikan đây là một trải nghiệm mình rất đáng thử nha. Nhẹ nhàng coi show thôi vui, gần bến tàu và rất là hợp để mình hiểu thêm là trước khi Alaska trở thành điểm đến du lịch đẹp như tranh ở đây thì nơi này từng có một đời sống rừng núi rất là mạnh mẽ.
Ketchikan. Vinh đang ở chỗ này là một trong những điểm check-in nổi tiếng nhất. Có lẽ đây là cái chỗ mà Vinh thích nhất trong chuyến đi lần này. Khung cảnh rất là đẹp, đặc biệt là Vinh thích những cái nhà gỗ ở đây màu sắc như thế này. Cái chỗ này gọi là Salmon Walk nữa. Khi mà mùa cá hồi á, thì đàn cá hồi sẽ bơi ngược dòng về đây ngay tại con suối này. Bây giờ thì hơi sớm, chắc khoảng tháng 7 á, tháng 6 tháng 7 thì là ở đây là đầy cá hồi luôn. Thiệt sự là cái Creek Street này là Vinh thích quá. Khung cảnh phải nói là đến đây là dạt dào cảm xúc. Ngồi muốn lấy mực, lấy bút, lấy giấy rồi ra vẽ tranh luôn. Hơi tiếc là thời gian nếu mà mình đi cruise là tới đây mình chỉ có khoảng 2-3 tiếng vừa coi show vừa đi vòng vòng. Thì không có nhiều thời gian để mà mình làm nhiều việc ở đây lắm, cho nên là các bạn tranh thủ nha. Bởi vì tàu thì sẽ khởi hành lúc khoảng trưa, 12 giờ trưa, mà mình xuống đây thì khoảng 9 giờ rồi. Nếu mà được thì các bạn đi sớm hơn. Mình nghĩ là 6-7 giờ cập bến là mình xuống luôn, sẽ kịp thời gian. Đây là thủ phủ của cá hồi rồi ha. Và đây là một tiệm bán cá hồi, mình đi vào xem thử nha. Mùi cá hồi. Wow, King Salmon. Tiệm thơm ngào ngạt luôn và rất là nhiều, nhìn thấy rất là hấp dẫn. Để đây cho mình thử. Mùi thơm ha. Mua rồi ảnh tặng thêm cho mình nữa, tại vì anh nói là cái này đặc biệt lắm, ngon lắm. Đến đây thì mình nên mua thử những cái đồ đặc sản đây nha. Chứ thủ phủ cá hồi mà mình không thử thì tiếc quá. Tranh thủ. Lần này rất là vui bởi vì Vinh và anh Cường được đi cruise với nhau lần thứ 2. Và Alaska này rất là đặc biệt. Vinh đã trông đợi chuyến đi này bởi vì nghe Alaska thôi là Vinh nghĩ là cũng đã là một điều rất là đặc biệt với người Việt Nam mình rồi. Một cái điểm đến rất là mơ ước. Wow, cái chương trình này á, là mình cũng đã hứa hẹn nhau cũng lâu lắm rồi. Dạ. Và bây giờ đã thực hiện thành mơ ước. Yeah. Thì cái chương trình này á, là ngoài cảnh thiên nhiên thì Vinh có những cảm nhận như thế nào? Em nghĩ là cái trải nghiệm của mình ở trên du thuyền cũng rất là khác biệt. Tại vì nào giờ mình đi máy bay, đi land tour, thì bây giờ mình đi cruise á, nó có những cái điều mà làm cho mình bận rộn luôn á. Phải nói là muốn ăn lúc nào ăn, muốn chơi lúc nào chơi, muốn giải trí lúc nào giải trí, bởi vì họ có rất là nhiều những cái dịch vụ để cho mình trải nghiệm. Và hầu như là mỗi một ngày một cái chương trình họ đưa ra cho mình đó, là từ sáng tới tối là dày đặc luôn anh ha. Đúng rồi. Dạ. Còn ăn uống thỏa thức nữa không? Dạ. Wow, mình có cái Princess Love nữa, mình phải enjoy tất cả bia rượu ở trên đó nữa, cái cả một lại thức uống nữa. Một ngày là nhiêu ra 15 ly rượu. Nếu các bạn thích uống rượu, mình mua thêm một cái package á, nó sẽ thêm một chút xíu thôi, nhưng mà là mình sẽ thoải mái hơn trong cái việc là mình sẽ uống thoải thích, rồi nói chung không có suy nghĩ nhiều về cái chuyện ăn uống ha. Đó là họ có thêm cái dịch vụ đặc biệt là buổi sáng mình sẽ không có phải xuống ăn sáng đông, mà họ đem breakfast tới tận cửa phòng phục vụ cho mình ngay trong phòng luôn. Wow. Và điều tuyệt vời mà Vinh muốn truyền cho tất cả những cái anh chị mà có duyên để mà nghe được cái video này thì với lại những cái fan mà hâm mộ mà họ chưa biết về Alaska, họ nhiều khi muốn đi họ nói họ rất là sợ lạnh, họ ngay băng giá. Thì Vinh đã trải nghiệm gì, Vinh có thông điệp gì với những anh chị như thế này? Mình nghe tới Alaska quả thiệt là một cái nơi lạnh, nhưng mà mình đi đúng mùa thì rất là đẹp. Và cái mùa mà anh em mình đi du lịch này thì không phải lúc nào cũng có. Chỉ bắt đầu từ tháng 5 anh hả? Cuối tháng 5. Cuối tháng 5 rồi tới tháng 6, tháng 7, tháng 8. Hết rồi đó. Cho nên là mọi người nếu mà có dự định đi Alaska thì mình chuẩn bị biết là mỗi năm sẽ vào cái giai đoạn đó thì sẽ đi cruise được. Và cái trải nghiệm này nó chỉ duy nhất trong một cái thời gian như vậy thôi với lại Princess Cruise. Và ở Việt Nam mình thì có anh Cường với lại Golden Star Travel là dịch vụ mà sẽ cung cấp cho mọi người cái trải nghiệm này. Đó là những thông tin mà Vinh hy vọng sẽ được lan tỏa đến nhiều người hơn nếu các bạn thích Alaska. Vinh nghĩ là nhất định phải đến một lần trong đời.
Wow, một cái chuyến đi giống như để đời đúng không ạ? Dạ. Wow, đó là những thông điệp mà để chia sẻ thì Cường cũng muốn lan tỏa cho ai mà có đủ duyên, có sức khỏe, có được giống như thời gian và cũng như là tài chính trân trọng một chuyến đi này. Dạ. Để ý nghĩa để giống như để đời đó à. Dạ. Wow, Cảm ơn anh nha. Anh em mình phải đi với nhau nhiều cái cruise. Dạ, còn nữa địa Trung Hải nữa hả? Ồ, cảm ơn anh. Wow, ok, Dạ. cảm ơn. Bây giờ Vinh đang ngắm bình minh ở trên biển. Mọi người có biết đây là lúc mấy giờ không? Bây giờ chính xác là khoảng 4 giờ sáng hơn. Wow, cái cảnh siêu thật luôn. Ngày hôm nay thì Vinh sẽ đến Victoria, Canada và là ngày cuối trong hành trình. Thật ra không phải là mình dậy sớm đón bình minh mà là Vinh jet lag ngủ không được. Nhưng mà giờ như vậy mới thấy cái cảnh siêu đẹp. Hôm nay thời tiết đẹp ghê. Khu vực ở trên cao nhất này Vinh thấy là có một cái đường đi bộ rất là đẹp. Và phía bên tay trái này là có sân tennis, bóng rổ để cho mọi người vận động. Thực sự mà nói là đi cruise là mọi người thấy giống như là một cái thành phố thu nhỏ ở trên này. Mình không thiếu bất kỳ hoạt động nào hết. Vinh ở đây là cả tuần rồi đó mà không có đi hết được cái tàu luôn. Cứ mỗi lần đi là lại thấy một cái mới lạ. Hôm nay mọi người lên trên cao nhiều bởi vì thời tiết đẹp. Mọi người lên đây tắm nắng. Mình đi cruise này á, thời tiết cũng rất là quan trọng nha. Bởi vì hôm nào mà mưa xám xịt rồi lạnh á, là cái trải nghiệm của mình khác. Chỉ cần nắng lên cái là thấy gọi là sao ta, thiên đường luôn á. Biển trong xanh là cảm giác mình thích liền. Hôm qua mình có trò chuyện với anh Cường, giống như mọi người thấy là Việt Nam mình có lẽ nha là chưa có nhiều người đi du lịch với lại cruise. Giống như Vinh vậy, cũng thường đi du lịch nhưng mà đây là lần thứ hai Vinh mới đi cruise thôi. Lần trước là đi Đài Loan qua Nhật. Lần này là mình đi cái khu vực Alaska. Thì Vinh nghĩ nó cũng là một cái lựa chọn rất là khác biệt và unique. Mình đi này thì mọi hoạt động ở trên tàu có đầy đủ mọi thứ ha. Rồi có những cái day tour. Khi mà đến mỗi thành phố thì mình lại xuống cảng cập bến vô mình đi tham quan. Cũng là một trải nghiệm rất là khác biệt so với là những cái kiểu du lịch thông thường khác. Chào mừng mọi người đến với Canada cùng với Quang Minh Passport, quốc gia thứ 51 của Vinh. Vinh đến đây là lúc hoàng hôn. Cái đường đi thôi cũng thấy đẹp, đường đi ngay cảng, dưới chân Vinh là đầy hoa. Và cái tour của mình ở trên tàu mình xuống thì mình sẽ đi tiếp tục đi bus đi vào trung tâm. Lạnh quá, tưởng ấm rồi nhưng mà rốt cuộc vẫn lạnh. Đây là chuỗi cà phê lớn nhất ở tại Canada. Vinh đang ghé Victoria và là thành phố mà người ta nói là lãng mạn nhất ở vùng Bắc Mỹ. Nơi đây thì đa số là người già họ về đây nghỉ hưu. Trên đường Vinh đi thì Vinh thấy rất là yên bình và nhà ở đây cũng dao động từ 1,3 triệu cho tới 1,6 triệu đô la là trung bình nha. Bây giờ mọi người sẽ xếp hàng để vào thưởng thức Tim Hortons, cà phê, rồi những cái món bánh ngọt. Và đây là một trong những địa điểm mà người Canada họ sẽ hẹn hò gặp nhau vào buổi sáng. Còn bạn camera của Vinh cũng người Canada thì bạn nói hẹn ở công viên. Tại vì công viên ở Canada rất là đẹp, rất là nhiều cảnh đẹp, nhiều công viên xanh mát. Bữa nào Vinh cũng muốn thử. Vinh thấy có pizza nè, có hamburger, rồi khoai tây, giống là cái nồi của Mỹ. Thương hiệu này thành lập năm 1964 và là cái chuỗi cà phê ăn sáng lớn nhất ở tại Canada. Trong chương trình tour của mình đi, mình lên xe bus ngồi vào trung tâm và đến đây thì mình sẽ được một phần nước uống free cùng với một cái donut. Thank you. Chamomile tea please. Thank you. Thank you. Đúng là đi với bạn local thì mình có thêm nhiều thông tin. Bạn nói đây là trà đá vỉa hè kiểu Canada. Có lý nha.
Ôi mà Vinh thấy cái chữ trên cái ly này đẹp mà ta, cái màu đỏ nổi bật. Vậy là đến với lại Victoria thì mình sẽ có một cái tour nho nhỏ 2 tiếng đồng hồ vào ban đêm thôi. Thì được nhìn ngắm thành phố vào ban đêm cũng là một trải nghiệm khác biệt. Đi tour xong còn được tặng quà nữa, không biết trong này là gì. Thời gian hơi ít nha mọi người, cho nên là Vinh hy vọng là dịp sau sẽ quay lại Victoria vào ban ngày thì mình sẽ được nhìn thấy nhiều hơn. Nhưng mà đi ban đêm cũng có cái hay, cô hướng dẫn viên là giải thích rất là nhiệt tình, nhưng mà nhiều thông tin quá là Vinh cũng không kịp nghe hết nữa, lại lo ngắm nhìn cảnh về đêm cũng rất đẹp. Có magnet, bánh kẹo, những cái đồ cute. Bây giờ mình trở về tàu rồi sáng mai mình cập bến. Hành trình cũng sắp kết thúc rồi. Bây giờ thì Vinh chuẩn bị xuống tàu đây và về lại Seattle, xong sau đó bay về Việt Nam. Chuyến đi này Vinh cảm thấy rất vui nha, bởi vì Vinh đã hoàn thành thêm một điểm đến rất là đặc biệt. Alaska thì Vinh nghĩ cũng nằm trong bucket list của rất là nhiều người, trong đó có Vinh nữa. Một cái chuyến đi mà Vinh nghĩ là nếu mà không đi bằng tàu thì không có nghĩ là mình sẽ chạm đến được nha, khác với những hành trình khác của Quang Minh Passport. Cảm ơn mọi người đã xem video đến đây và xin hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo của Quang Minh Passport. Xin chào tạm biệt.